Hôm nay mình sẽ chia sẻ một chút về cái văn hóa của công ty. Cái sự tử tế là một trong những cái mà văn hóa mà công ty xây dựng trải qua 28 năm hình thành và phát triển. Thì cái sự tử tế ở đây mình nghĩ rằng đó là một cái giá trị cốt lõi cực kỳ là quan trọng. Tử tế ở đây là gì? Tức là sếp tử tế với nhân viên, các bộ phận tử tế với nhau, các công ty thành viên tử tế hỗ trợ lẫn nhau, và cái sự tử tế đó nó trở thành một cái gọi là văn hóa và mọi người đều sống chung trong cái văn hóa đó. Ở đây mình đang nói đến cái sự gọi là tử tế thì công ty sẽ phát triển bền vững, và lúc đó thì có thể cùng nhau vượt qua tất cả những cái thử thách. Con người khi mà họ sinh ra thì bản chất vốn dĩ họ đã có trong người sự tử tế. Khi mà tham gia vào Thiên Minh công ty là một cái môi trường lành mạnh, khuyến khích sự phát triển của cái sự tử tế đó và làm cho cái sự tử tế của nhân viên được nuôi dưỡng và được có cái cơ hội để phát triển. Mình hiểu là ai cũng muốn làm những điều tử tế và cũng mong đợi là nhận được những cái sự tử tế từ những người khác, đặc biệt là từ những đồng nghiệp, khi mà hàng ngày mình dành phần lớn thời gian để sống cùng với họ và làm việc cùng với cả họ. Tại Thiên Minh thì cái sự tử tế thấm đẫm trong mối quan hệ từ sếp đến nhân viên, rồi các đồng nghiệp với nhau, hay là giữa nhân viên với khách hàng. Cái sự tử tế đó nó là một trong những cái gọi là mấu chốt quan trọng trong cái việc là các bộ phận làm việc với nhau khăng khít và có thể là hỗ trợ cùng nhau vượt qua tất cả những cái khó khăn. Các chính sách của công ty cũng thể hiện rất là rõ cái sự tử tế đối với nhân viên. Có thể kể đến là trong cái giai đoạn đại dịch vừa rồi thì mặc dù là công ty vô cùng khó khăn, có những cái giai đoạn là doanh số bằng không, tuy nhiên thì công ty vẫn luôn luôn cố gắng giữ được công việc cho mọi người và chia sẻ những cái thông tin làm cho mọi người có thể biết được là cái tình hình kinh doanh của công ty hiện tại là như thế nào, và cái sự chia sẻ đó cũng nhận lại cái sự tử tế từ nhân viên, cùng giúp cho công ty vượt qua những cái giai đoạn khó khăn nhất của đại dịch. Và từ những cái việc nhỏ nhất như là buổi sáng bảo vệ dắt xe nhân viên và cười tươi chào hỏi, làm cho người ta cảm thấy là rất được welcome khi mà đến chỗ làm việc, chào đón người ta bằng một nụ cười tươi như vậy, làm cho người ta cảm thấy là tràn đầy năng lượng và tiếp sức cho người ta, và luôn luôn cảm thấy là yêu quý, muốn đến công việc, muốn đến làm việc tại công ty. Ở Thiên Minh thì bọn mình thấy rằng là cái phục vụ khách hàng bên ngoài nó cũng quan trọng như là phục vụ khách hàng bên trong. Có nghĩa là mỗi một nhân viên ở trong công ty đều là khách hàng nội bộ của công ty và đều được tôn trọng, đều được phục vụ một cách chu đáo. Ban lãnh đạo cũng thấy rằng là cái việc là phục vụ cho con người ấy, làm sao để cho nhân viên cảm thấy là gắn bó, yêu mến công ty là một cái công việc cực kỳ quan trọng. Thế chính vì lý do đó mà phòng nhân sự gọi là cái phòng gọi là phòng con người, có nghĩa là lấy con người làm trọng tâm, và tất cả những cái gì mình làm là để phục vụ cho khách hàng nội bộ, cho nhân viên của mình, làm cho người ta cảm thấy là yêu mến công ty, yêu thích cái công việc ở đây và gắn bó lâu dài cùng với công ty. Sự tử tế ở đây có thể nói là từ những cái điều nó rất là đơn giản. Nhân viên trước khi vào công ty khi mà họ apply vào cái công việc ở tại Thiên Minh thì họ đã giao tiếp với cả phòng con người. Ở đây thì bộ phận con người sẽ cung cấp tất cả những cái thông tin về tập đoàn, về công việc, giúp cho họ có thể tự tin để có thể gọi là đưa ra những quyết định rất là quan trọng liên quan đến nghề nghiệp, liên quan đến sự phát triển bản thân của họ, và giúp cho họ xem là liệu đây có phải là một cái môi trường mà họ muốn gắn bó, muốn phát triển lâu dài hay không. Thì đó chính là cái sự tử tế đầu tiên. Khi mà họ đã vào đây rồi thì mình nghĩ rằng là họ sẽ được tiếp đón ân cần và sẽ được cung cấp những cái thông tin, những cái kiến thức về cái công việc để đảm bảo họ có thể tự tin ngay từ đầu thực hiện những cái công việc của mình. Ở đây thì mỗi nhân viên đều thấy họ là một trong những cái thành viên quan trọng trong một tổ chức, và họ cũng thấy rằng là công ty cho họ rất là nhiều những cái cơ hội để phát triển. Đồng thời thì nếu họ muốn có những cái thử thách khác, những cái thử thách nhiều hơn, lớn hơn, thì công ty hoàn toàn cũng cho họ những cái cơ hội để tham gia vào những cái dự án để họ có thể gọi là thỏa sức thể hiện những cái khả năng của bản thân. Nếu mà họ có khả năng thì họ hoàn toàn có thể tỏa sáng và làm việc tốt thì chắc chắn là sẽ được ghi nhận. Chính vì thế mà người ta thấy rằng là cái sự phát triển của công ty đâu đó cũng nhìn thấy là trong đó có những sự đóng góp của từng cá nhân, của mỗi con người, mỗi nhân viên ở đây.
không có một công ty nào có thể tăng trưởng bền vững mà dựa trên một cái văn hóa công ty không lành mạnh. Thế do vậy là nếu mà để cho nhân viên có cái cơ hội để phát triển, thăng tiến, để có thu nhập cao thì bản thân mỗi người đều phải có trách nhiệm để xây dựng một cái môi trường văn hóa tử tế, lành mạnh, thì chắc chắn là công ty lúc đó sẽ trở thành một công ty tử tế và sẽ phát triển bền vững. Làm thì bao giờ là cũng khó hơn là nói. Tuy nhiên nếu mà không bắt đầu thì sẽ không bao giờ đến đích. Góp gió thành bão, hãy bắt đầu từ những cái điều nhỏ nhất, những việc tử tế nhỏ nhất. Khi đó thì mình sẽ nhân rộng cái sự tử tế trong nội bộ công ty, rồi sau đó thì nở rộ cái sự tử tế đó ra cả xã hội. Thì lúc đó mình sẽ có một cái môi trường tràn đầy những hành động, những con người tử tế, và lúc đó thì chắc chắn là ai cũng sẽ cảm thấy là hạnh phúc. Câu hỏi của bạn ấy làm cho tôi nhớ đến một cái trường hợp gần đây. Có một anh tên Hề, anh ấy là nhân viên của một khách sạn trong tập đoàn. Thì anh ấy đột ngột thôi, mắc một căn bệnh. Thế và trong tập đoàn thì cũng không có nhiều người biết đến anh Hề và thậm chí là cũng chưa gặp mặt bao giờ. Tuy nhiên thì khi mà nghe những cái thông tin như vậy và thấy cái hoàn cảnh như vậy thì mỗi người cảm thấy rằng là mình phải có trách nhiệm với cả đồng nghiệp, và mọi người đều chung tay đóng góp, và rất là may mắn là anh đã vượt qua cái bạo bệnh đó và trở lại với công việc. Thì đó chỉ là một cái hành động rất là nhỏ thôi. Tuy nhiên thì cái việc đó cũng thể hiện rằng là cái sự tử tế đó nó luôn luôn sẵn sàng. Mặc dù là các bạn biết đấy, trong 2 năm rưỡi vừa qua thì bọn mình ở trong cái ngành du lịch ấy bị ảnh hưởng cực kỳ nặng nề, và vượt qua cái giai đoạn đó không phải là đơn giản. Khi mà cái cuộc sống còn rất là nhiều khó khăn, mọi người ai cũng phải lo cơm áo gạo tiền. Tuy nhiên là cái việc là dành một cái phần trong cái thu nhập của mình để giúp đỡ khi mà đồng nghiệp gặp khó khăn ấy, đó là một trong những cái hành động mà mọi người luôn luôn sẵn sàng. Cái sự ủng hộ đó nó rất là tử tế. Và ở đây tôi muốn nói đến là một cái mức độ thứ hai của sự tử tế, có nghĩa là không ai bị bắt buộc phải làm những điều mà họ chưa sẵn sàng hay là không muốn, mà từ trong tâm của họ cảm thấy cái việc đó là cần thiết và họ chia sẻ. Tùy tâm của mỗi người, khi mà chúng ta không cảm thấy nên làm việc gì đó thì cũng không nên gượng ép. Nhưng mà khi mà chúng ta tin tưởng là cái việc gì đó nó quan trọng, nó có ý nghĩa thì chúng ta sẽ tự nhiên làm thôi. Khi mà xã hội ngày càng phát triển ý, cái sự tử tế sẽ là cái đích hướng đến cho mọi người. Hãy bắt đầu từ những cái điều rất là đơn giản như là mỉm cười với nhau, rồi giúp đỡ nhau và cùng nhau vượt qua những cái khó khăn, đưa ra những cái giải pháp cho công việc. Nó luôn luôn hỗ trợ trên cái tinh thần gọi là đoàn kết ý, và cho đi không mong cầu cái việc nhận lại. Mình thấy rất là tâm đắc một cái câu nói của Bác Hồ là ngủ thì ai cũng như lương thiện, tỉnh dậy sinh ra kẻ dữ hiền, hiền dữ phải đâu là tính xấu, phần nhiều do giáo dục mà nên. Cảm ơn những khách hàng thân thiết đã luôn yêu thương và đồng hành cùng TMG, đặc biệt là trong cái thời gian khó khăn vừa qua, và rất là mong nhận được cái sự tiếp tục ủng hộ trong thời gian tới của quý vị. Hãy đến với chúng tôi và trải nghiệm những cái dịch vụ du lịch xuất sắc nhất của Việt Nam.